Xin chào các bạn nhé. Hôm nay mình sẽ cho các bạn biết một cái van cấp nước của con máy cửa đứng hàng của Nhật. Cứ mở nước là nó tự chảy vào. Đấy, cách khắc phục thì như sau. Đấy, các bạn nhìn thấy cái nước vào chưa? Đấy. Cách khắc phục như sau nhé. Trước tiên phải khóa nguồn nước vào. Khóa nguồn nước vào. Đấy. Và ta xoáy dây cấm nước ra. Đấy, dây cấm nước đây. Xoáy ra. Ta lấy tô vít xoáy con ốc của nó ra. Ốc. Hai con ốc mặt út nhá.